Hôm nay là một trong những ngày lạnh nhất của tụi mình ở Seoul mọi người ơi. Thì theo dự báo thời tiết là âm 12 độ C. Với lại chính quyền cũng có phát đi cảnh báo là sẽ có một cái cold wave, tức là một đợt khí lạnh tràn xuống. Đó, cho nên là hôm nay là siêu lạnh luôn. Sáng nay thì tụi mình sẽ đi ăn sáng ở một cái nơi là ở Chusum's Place, một cái chỗ cũng khá là phổ biến ở Hàn Quốc. Xong rồi sẽ đi một cái công viên ở Seoul, đó là Seoul Forest. Ở Hàn thì khi mà đi du lịch thì tụi mình không có dùng Google Maps mà là dùng Naver Maps. Nói chung là một cái ứng dụng local ở Hàn. Mình dùng Naver Maps thì mình rất là dễ đi, tại vì nó có hiện subway, hiện xe bus, taxi, giá cả bao nhiêu. Nhưng mà có một điều bất tiện là mình phải có cái tên Hàn Quốc thì mình search trên Naver Maps nó mới dễ. Thì cho nên cách tụi mình làm là tụi mình search trên Google Maps trước, rồi lấy cái tên Hàn Quốc rồi pass vô Naver Maps. Hiện tại thì tụi mình đã đến Seoul Forest rồi mọi người ơi. Và thật sự là trong expectation của tụi mình lúc này là tuyết sẽ rơi trắng xóa. Tuy nhiên là tới hiện tại thì Seoul vẫn chưa có tuyết rơi, nên là tụi mình vẫn chưa có được ngắm cảnh tuyết rơi. Tuy nhiên là tụi mình vẫn sẽ đi vòng vòng Seoul Forest để tham quan cảnh ở đây. Một điều thú vị mà tụi mình thấy ở các quán cà phê hoặc là quán ăn ở Hàn Quốc đó chính là nhà vệ sinh sẽ có cái khóa riêng mọi người, chứ không có nằm trong cửa hàng. Cho nên là nhiều khi vô cửa hàng mà không thấy nhà vệ sinh á, thì mọi người sẽ phải hỏi nhân viên là họ có nhà vệ sinh, có toilet ở đây không, thì người ta sẽ đưa cho mình cái chìa khóa, cái thẻ từ hoặc là cái chìa khóa để mình mở cửa cái nhà vệ sinh chung của cái building. Cũng là một điều khác biệt thú vị. Bây giờ thì tụi mình sẽ đi uống matcha. Bữa giờ đi thì chưa có uống một ly matcha nào hết, nên hôm nay tụi mình xuống thử matcha ở Hàn Quốc. Thở ra khói luôn nha mọi người.
I love a strawberry side on the side next to you. No wasting time. Can you tell me the truth? I'm feeling you, yeah, I'm feeling you. Oh, oh. Be honest, tell me what's on your mind. Okay. 1, 2. Like it. Okay. From the stars, think about you day and night, girl, even when you're not around. I don't want it if it's not with you. Hey, I'm just keeping it straight. You got me feeling distracted. Let me show you the way. Girl, I'll Nên tụi mình đi trực tiếp nha mọi người. Why can't we just give it a go? Infatuated more than you know. I want to live with the same point of view. I'm always ready, so call me over. We're meant to be like the sun and the moon. I just want you to know. I love a strawberry side on the side next to you. No wasting time. Can you tell me the truth? I'm feeling you, yeah, I'm feeling you. Oh, oh. Be honest, tell me why. Honest, tell me why. I love a strawberry side on the side next to you. No wasting time. Can you tell me the truth? I'm feeling you, yeah, I'm feeling you. Oh, oh. Be honest, tell me what's on your mind. I'ma say every day you got me hypnotized. Take a shot on the dot. Hello mọi người, hôm nay tụi mình đi trượt tuyết ở Seoul. Rồi và phải nói là siêu khó luôn mọi người, siêu khó hơn mình tưởng tượng luôn á, nhưng mà rất là vui. Kiểu trượt xuống đã té 2-3 lần, 4, 5, 6 lần luôn. Nhưng mà siêu vui mọi người. Mới bắt đầu chơi thì sẽ rất là khó, phải té 2-3 lần thì bắt đầu mới quen được. Một trải nghiệm rất là vui, highly recommend mọi người có thể thử khi mà đến Seoul vào mùa đông. Nhưng mà mấy người bụng bự thì hơi khó trượt nha mọi người. ngồi vậy hơi khó. Và với lại đi trượt tuyết tụi mình thấy là có rất là nhiều dụng cụ luôn nha, 2 cái ván trượt, 2 cái tay cầm, xong rồi cái đôi giày nó cũng rất là chặt, rất là cứng để bảo vệ cổ chân của mình, xong rồi có nón bảo hiểm, bao tay, rồi có bảo vệ cái đầu gối với bảo vệ hông lưng của mình nữa, nên là rất nhiều cái thiết bị đó, thành ra nhiều khi cũng hơi khó di chuyển một xíu. Và tour này thì hôm nay tụi mình book trên Klook, mọi người đón ở ga Myeongdong và có xe bus để đón tới resort để trượt tuyết. Và sau đó thì có cái bài học hướng dẫn hai bạn, đặc biệt là bạn tour guide của tụi mình hôm nay thì rất là tận tình. Đúng. Dạy xong rồi còn chỉ từng người nữa. Mọi người có thể đặt tour trên Klook để trải nghiệm nha. Tour này tên là tour trượt tuyết ở Election, thì tụi mình sẽ để link ở dưới. Với lại nếu mọi người có sử dụng thì mọi người có thể sử dụng code HT Klook để giảm 10% nhé. Và một điều lưu ý thêm là mọi người có thể chuẩn bị trước bao tay, loại chống thấm nước mang theo để khi trượt tuyết nha mọi người. Be honest, tell me what's on your mind.
Đây là khách sạn số 2 tụi mình ở Seoul. Thì khách sạn này nó nằm ở khu Gangnam và cũng ở mặt tiền đường, với lại cũng khá là gần ga, nên cũng tương đối thuận tiện di chuyển. Thì phòng tương đối rộng rãi, có cái giường lớn ở đây. Với bên này mình có một cái tivi và một cái bàn làm việc. Bên kia sẽ là cửa sổ. Ở gần cửa ra vào thì mình có một cái tủ lớn để đựng quần áo. Khách sạn cũng có cho tụi mình 2 cái áo choàng tắm. Và bên đây sẽ là nhà vệ sinh, tương đối rộng rãi và sạch sẽ. Bên trong này sẽ có một cái bồn tắm đứng này. Một trong những chỗ mà tụi mình hay ăn sáng ở Hàn Quốc là ở cửa hàng tiện lợi. Mọi người cũng có khá là nhiều lựa chọn, ví dụ như là GS25, Nice Sushi You hoặc là 7-Eleven. Cho nên là thành ra là tụi mình thường ghé cửa hàng tiện lợi để mà ăn sáng cho nó nhanh với lại gọn, xong rồi đi chơi luôn. Tình hình là đến hôm nay vẫn chưa có tuyết đó mọi người ơi. Mặc dù là hôm qua hôm kia là một trong những ngày có nhiệt độ lạnh nhất ở Seoul luôn, là âm 16 độ thì phải. Nhưng mà tới hôm nay thì vẫn chưa có tuyết. Tụi mình cũng hơi tiếc. Hôm nay thì tụi mình đi Olympic Park và cũng dự định là sẽ ngắm một cái cây nằm giữa một cánh đồng không đầy tuyết gì đó, nhưng mà cuối cùng là cũng chưa có tuyết. Cũng hơi tiếc, nhưng mà tụi mình vẫn sẽ đi đến cái cây đó để chụp hình. Cái cây mà tụi mình muốn tới nè mọi người, ở phía xa xa. All these dried up bones are running wild on this old night. Sitting by the traffic lights, don't
Hello mọi người, hiện tại thì tụi mình đang ở sân bay Nam Kinh. Do là chuyến về thì tụi mình sẽ bay từ Incheon, sau đó quá cảnh ở Nam Kinh và sau sẽ bay từ Nam Kinh về Sài Gòn. Thì hồi nãy trong lúc mà chờ ra sân bay Incheon thì do là tụi mình check out lúc 12 giờ trưa thì cũng còn hơi sớm, chưa có ra sân bay. Cho nên lúc đó thì tụi mình đi một cái Kimchi Bang ở Seoul. Thì cái Kimchi Bang này nó cũng khá là local, với lại cũng có khá là nhiều người địa phương tới đây. Tụi mình cũng có cái tip nhỏ là ví dụ khi mà mọi người đến Seoul hoặc là đến Hàn Quốc mà chưa tới giờ check-in khách sạn, hoặc là khi mọi người check out mà chưa tới giờ để lên sân bay thì mọi người có thể ra Kimchi Bang để mà trải nghiệm được cái văn hóa địa phương, cũng khá là hay. Khi mà ở Seoul mọi người muốn ra sân bay Incheon á thì có thể đi metro hoặc là đi xe bus. Như tụi mình là sẽ có một cái tuyến bus gần ở khách sạn tụi mình ở là 6006. Bus thì nó sẽ tiện hơn một xíu là mình sẽ không có phải mang vác vali qua nhiều trạm. Mình chỉ để vali lên dưới gầm xe và sau đó ngồi một lèo khoảng 70 phút thì sẽ đến sân bay Incheon, khá là tiện. Và đến đây thì cũng đã kết thúc chuyến hành trình vlog của tụi mình ở Hàn Quốc. Hẹn gặp mọi người ở những vlog tiếp theo nhé.